Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi ngày tận thế đến, bạn và fanboy nhỏ của bạn bị mắc kẹt ở trạm giao hàng. Bạn là nhân viên của trạm giao hàng, nhưng bạn lại không lo lắng về việc làm sao để sống sót, bởi hàng chuyển phát của các bạn còn chưa được mở. Thuốc, gạo, đồ chơi. Mỗi kiện hàng chuyển phát đều giống như một hộp mù bất ngờ. Lại là một năm của 618. Thời điểm này mỗi năm, trạm giao hàng đều sẽ bùng nổ. 8 giờ tối, vài đồng nghiệp đang tăng ca. Lái xe điện nhỏ 3 bánh đi ra ngoài giao hàng chuyển phát nhanh. Fanboy của bạn đến mau bất phiền lại lái một chiếc xe vận chuyển dừng ở cửa. Cậu ta vừa xuống xe đã chửi thề: còn muốn để người ta sống nữa không? 2 ngày nay tôi ngủ tổng còn chưa đến 5 tiếng. Cậu ta là sinh viên năm 2 làm việc bán thời gian, chủ yếu phụ trách bốc dỡ hàng, thỉnh thoảng còn có thể lái xe. Mau lên tầng nghỉ chút đi. Mấy người họ vừa ra ngoài giao hàng, chắc chưa về ngay được đâu. Lát nữa chúng ta lại dỡ hàng tiếp. Vâng, chị Ngữ, vậy chị dọn dẹp trước nhé, em lên ngủ chút. Nói xong cậu ta đi vào và lên tầng 2. Công ty thuê mặt bằng ở một khu phố cũ xa xôi. Tầng 1 là trạm giao hàng, tầng 2 là nhà kho và phòng nghỉ của nhân viên. Để thuận tiện cho việc bốc dỡ hàng hóa, có một bệ nâng ở bên cạnh. Nhân lúc nghỉ ngơi, tôi lướt điện thoại chút, bỗng nhiên thấy một tin tức. Tiêu đề viết: phòng cấp cứu của bệnh viện trung tâm thành phố hôm nay đã tiếp nhận hơn 100 bệnh nhân dại, nhưng vẫn chưa đợi bạn xem xong, đột nhiên hiển thị không thể truy cập trang này. Lẽ nào đã bị gỡ xuống rồi sao? Hay là có bí mật gì không thể tiết lộ? Hơn 100 người, em là không phải bệnh truyền nhiễm gì nhỉ? Bạn cũng không có thời gian để suy nghĩ lung tung. Tốt nhất là làm việc kiếm sống trước đi. Công việc hôm nay, không biết khi nào mới có thể hoàn thành đây. Vừa ngẩng đầu lên thì thấy bên đường có một người đang đơn cùng gãi, còn phát ra tiếng gầm gừ. Bạn nói với sếp đứng trước cửa: sếp, anh xem người bên ngoài đó làm sao thế? Nhưng anh ấy không trả lời bạn, đang quay lưng về phía bạn, cào ngón tay vào tường két két. Hơn nữa còn cào rất mạnh tay, khiến từng lớp sơn tường bị bong ra và rơi xuống. Bạn đẩy vai anh ấy: sếp, anh cào tường làm gì thế? Anh ấy đột nhiên quay lại, bạn mới phát hiện mặt anh ấy xanh xao, mắt trắng dã. Không hay rồi, đây có phải biến dị rồi không? Bạn sợ hãi liên tục lùi lại, rồi quay người chạy đi. Sếp từ từ giơ hai tay lên, chuẩn bị tấn công bạn. Bạn tiện tay lấy một kiện hàng ném qua đó. Đầu anh ấy bị đập nghiêng sang một bên, nhưng như không cảm thấy đau. Ngây người một lát, bạn nhân cơ hội này nhanh chóng chạy vào trong, quay người đóng chặt hai cửa kính lại. Sếp đã đuổi đến trước cửa rồi, đang nắm lấy cửa kính, cố hết sức xông vào trong. Ngay lúc này, trên đường có tiếng la hét. Người qua đường có hành sáu kỳ lạ vừa nãy đang nhảy bổ vào một chàng trai, cắn xé người cậu ấy. Sếp nghe thấy tiếng la hét, cũng quay người nhảy bổ lên chàng trai đang nằm trên đất. Xác sống, một từ xuất hiện trong đầu bạn. Chưa kịp nghĩ nhiều, bạn gọi với lên trên tầng: Mao Bất Phiền, mau xuống đây, xảy ra chuyện rồi. Mao Bất Phiền dụi mắt ngáy ngủ, từ trên tầng đi xuống. Chị Ngữ, chị nhìn gì thế? Bạn chỉ vào cảnh tượng bên ngoài cửa. Bên ngoài đang quay phim mà, còn là phim thây ma. Quay cái đầu cậu ấy, cậu dùng não sao của cậu suy nghĩ chút đi, đó là thật đó. Chị Ngữ, chị đừng dọa em. Bạn nhanh chóng gọi cho đồng nghiệp đang giao hàng bên ngoài. Đừng giao hàng nữa, mau về nhà đi. Trên đường đang loạn hết cả lên rồi, các cô ở lại trạm, đừng ra ngoài. Gọi xong, bạn nói với Mao Bất Phiền: mau nhờ lúc này lái xe qua đây chặn cửa lại. Nếu không cánh cửa này của chúng ta cũng không chặn được thây ma đâu. Bạn nói với Mao Bất Phiền: lái xe đến vị trí gần cửa nhất có thể. Khoảng cách càng nhỏ càng tốt. Cửa phụ của xe hướng về phía cửa. Vâng, chị Ngữ, đây là một chiếc xe tải có cửa phụ. Kỹ năng lái xe của Mao Bất Phiền rất tốt. Chiếc xe gần như dính luôn vào cửa kính. Cậu mau khóa cửa ghế lái đi. Ra từ cửa phụ. Sau khi Mao Bất Phiền vào, bạn lập tức kéo cửa cuốn lên, lại đóng cửa kính lại. Làm xong những việc này, bạn mới phát hiện mình căng thẳng đến mức tay run cả lên. Bạn lấy điện thoại ra xem tin tức. Trên mạng tràn ngập tin tức về thây ma cắn người. Không chỉ trong nước hỗn loạn, nước ngoài cũng bùng phát toàn diện. Bạn nhanh chóng gọi cho bố mẹ ở quê, bảo họ tích trữ chút đồ ăn, khóa cửa sổ và đừng ra ngoài. Bố mẹ đã nhận khoán vài mẫu vườn cây ăn của trên núi ở quê. Bên đó rất ít người, tạm thời còn chưa phát hiện ra chuyện cắn người. Con gái, bên chỗ con có đồ ăn không? Con bị kẹt ở trạm giao hàng, thiếu đồ ăn thức uống có được không đó? Bạn nhìn khắp phòng chuyển phát, nói: bố yên tâm đi, chỗ con không thiếu thức ăn đâu. Nhưng nếu bố mẹ gặp nguy hiểm, hãy mang theo đồ ăn trốn trong hang động. Thế giới này em là sắp loạn rồi. Tôi vừa cúp máy thấy Mao Bất Phiền liền hỏi: cậu không gọi điện thoại về nhà sao? Em không có gia đình. Sau khi bà ngoại mất, nhà chỉ còn lại mình em. Bạn vỗ vai cậu ấy: hai chị em chúng ta ở đây trước đi. Bên ngoài chắc một lúc nữa cũng không ra được. Nghỉ ngơi một lúc, bạn nói với Mao Bất Phiền: giờ vẫn chưa biết tình hình bên ngoài thế nào. Chúng ta không thể ngồi đây chờ chết. Dỡ hàng trên xe xuống trước đã.
Nếu tình hình bên ngoài không kiểm soát được, những kiện hàng này có thể sẽ cứu mạng chúng ta. Được, chị Ngữ, em nghe chị. Bạn mở lại cửa trạm giao hàng. Mao Bất Phiền mở cửa hông xe rồi nhảy lên xe. Bạn và cậu ta dỡ tất cả các kiện hàng trên xe xuống. Khi các bạn chuyển xong hàng về trạm, liền nhận được tin nhắn của chính phủ. Chuẩn bị vật tư, đừng ra ngoài. Các ban ngành đang cố hết sức để kiểm soát nhân viên bị bệnh. Cách ly tập trung. Sau khi thả lỏng, bạn bắt đầu nghĩ về vấn đề sinh tồn tiếp theo. Giờ lối ra vào duy nhất đã bị chặn rồi. Tạm thời đảm bảo an toàn. Sức tấn công của thây ma chắc chưa đến mức có thể di chuyển xe tải đi được. Chỉ là không biết khi nào mới có thể kiểm soát được tình hình bên ngoài. Phải có kế hoạch dài hạn. Mao Bất Phiền gãi đầu ngại ngùng. Bạn lấy một gói mì gói ra khỏi tủ, ném cho Mao Bất Phiền. Chị Ngữ, chị ăn trước đi, em vẫn chưa đói. Cậu mau ăn đi. Bụng của cậu có thể hát luôn rồi. Mao Bất Phiền gãi đầu cười ngượng ngùng. Nhân lúc Mao Bất Phiền ăn cơm, bạn đã lấy toàn bộ thức ăn trong tủ ra. Mấy gói mì ăn liền, một hộp nước khoáng, còn có mấy quả táo nữa. Đây là tất cả thức ăn của chúng ta. Mỗi ngày 2 gói mì và 2 quả táo. Kiên trì 3 ngày chắc không có vấn đề gì. Mao Bất Phiền gật đầu. Chị Ngữ, chị nói xem sau 3 ngày nữa có thể kiểm soát được virus không? Không dễ nói, chúng ta phải chuẩn bị cho tình huống tệ nhất. Để an toàn, sau này chúng ta tốt nhất nên cố gắng ở lại tầng 2. Đem tất cả đồ ăn lên. Các bạn thu dọn đồ đạc xong, đi bệ nâng lên tầng 2. Vừa vặn nâng này đã chặn được lối duy nhất lên tầng 2. Tiếp theo chúng ta sẽ sống thế nào đây? Nếu kiện hàng ở trạm giao hàng có thể tùy tiện mở, bạn sẽ có trải nghiệm gì đây? Chỉ có điều, vào ngày tận thế, bạn và fanboy của bạn đều là nhân viên trạm giao hàng. Ngày tận thế, thây ma xuất hiện trên đường phố, sếp của trạm giao hàng biến dị. Các bạn bị mắc kẹt ở trạm giao hàng, không thể ra ngoài. Tầng 1 trạm giao hàng không còn an toàn nữa. Các bạn dùng bệ nâng chuyển hầu hết các kiện hàng đến nhà kho ở tầng 2. Đây là ngày thứ 3 của tận thế. Bạn chỉ có thể quan sát tình hình bên ngoài từ cửa sổ mỗi ngày. Trên đường phố không còn thấy một người sống nào nữa, thoạt nhìn đều là những thây ma lang thang. Nhà kho tầng 2 không có vòi nước. Hơn nữa, mạng điện thoại cũng lúc có lúc không. Điện dường như cũng không ổn định. Đồ ăn cuối cùng là một quả táo cũng bị các bạn ăn hết rồi. Thế là bạn nói với fanboy nhỏ Mao Bất Phiền của bạn. Tiếp theo chúng ta chỉ có thể lấy thức ăn từ những kiện hàng này rồi. Vẻ mặt của Mao Bất Phiền hưng phấn. Cuối cùng cũng có thể dỡ kiện hàng rồi sao? Đây đã là lúc nào rồi? Còn không nghiêm túc. He he he. Mở kiện hàng đầu tiên ra là một đôi giày da nữ. Mao Bất Phiền không những không thất vọng, mà mặt vẫn phấn khích. Cảm giác mở hộp mù thật tốt. Mặc dù trên đơn chuyển phát nhanh có viết tên mặt hàng, nhưng không phải tất cả. Một số cũng chỉ viết lại hàng. Bạn áng chừng thùng các tông trong tay, khá nặng. Hy vọng sẽ có thứ hữu dụng. Mở cái này đi. Sau khi mở hộp, đập vào mắt là 3 túi gạo hút chân không. Là gạo ăn. Tốt thì tốt, nhưng ăn thế nào? Thậm chí còn không có nồi. Giữ nói trước đã. Nói không chừng có thể có nồi. Bạn viết trên thùng hàng, 3 túi gạo 5 kg. Nhìn ánh mắt khó hiểu của Mao Bất Phiền, bạn nói. Nếu một ngày nào đó tình hình được kiểm soát, chúng ta còn cần phải chuyển những kiện hàng này đến tay khách hàng. Những thứ này đều xem như là chúng ta mượn, ghi lại để sau bồi thường cho người ta. Mao Bất Phiền gật đầu. Các bạn đều hy vọng ngày đó sẽ đến, nhưng trong lòng bạn lại không có chút tự tin nào. Khi nào nó đến chứ? Lúc đó tôi còn sống không? Các bạn tiếp tục mở các kiện hàng. Bỗng nhiên mắt Mao Bất Phiền sáng lên. Một thùng Coca-Cola. Chị Ngữ, cho chị này. Bạn đã uống một ngụm lớn Coca mà Mao Bất Phiền chuyển tới. Cảm giác bong bóng nhảy trên đầu lưỡi, trong tức khắc ngọt ngào đến tận lục phủ ngũ tạng. Quá đã. Mao Bất Phiền làm một hơi hết một chai. Chị Ngữ, chị đừng nói. Cái này giống như mở hộp mù vậy. Đúng là khá thú vị. Bạn cười không ngớt. Đây là ngày tâm trạng các bạn được thư giãn nhất kể từ khi thây ma bùng phát. Sau đó các bạn lại khui ra côn y tế, dây thừng, khăn giấy, bánh mì. Năm. Bỗng Mao Bất Phiền cầm kiện hàng mở ra một nửa và hỏi. Chị Ngữ, chị xem đây là thứ gì thế? Mao Bất Phiền cầm kiện hàng mở ra một nửa và hỏi. Bạn thấy trên đơn chuyển phát có ghi hàng kín. Lại nhìn thấy thứ được đóng gói trong hộp, lập tức hiểu ngay rồi. Bạn hơi xấu hổ nói. Không biết là thứ gì thì đừng động vào nữa. Tối nay chúng tôi ăn uống no nê, đem theo niềm vui khui hàng chuyển phát, hiếm khi có được một giấc ngủ ngon trong ngày tận thế. Đã 1 tuần trôi qua kể từ khi dịch bệnh bùng phát, tình hình vẫn chưa khả quan. Hôm nay cuối cùng cũng gọi được cho bố mẹ. Trong làng cũng xuất hiện không ít thây ma. Bố và mẹ con đã chuyển vào hang động rồi. Thức ăn chuẩn bị ăn trong 1 năm rưỡi cũng không thành vấn đề. Lúc này bạn mới yên tâm rất nhiều. Đêm xuống,
Bạn lại trốn sau cửa sổ và cẩn thận quan sát bên ngoài. Dưới ánh trăng mờ, bạn thấy trên đường không có lấy một bóng người, ngay cả thây ma cũng không biết trốn ở đâu. Lẽ nào vào ban đêm hoạt động của thây ma sẽ giảm? Bạn mở điện thoại để nhanh chóng xem tin tức liên quan. Thây ma gần như không có thị lực, chủ yếu dựa vào âm thanh và mùi để xác định phương hướng. Và hành động chậm chạp vào ban đêm, chỉ có bắn vào đầu mới có thể hạ gục nó. Quá nhiều thây ma sẽ rất khó kiểm soát. Tiếp tục như vậy chắc chắn sẽ bị mất mạng, mất nước, tận thế chỉ có tự cứu. Dù sao đi nữa, trước tiên đảm bảo vật tư sinh tồn mới là quan trọng nhất. Và nước là ưu tiên hàng đầu. Bên cạnh trạm giao hàng là một trạm giao nước, phải tìm cách chuyển thùng nước lớn qua đây. Nhưng làm sao mới có thể không làm kinh động đến thây ma mà vận chuyển nước qua đây chứ? Chúng ta có thể lái xe đến cổng trạm nước, cho nước lên xe trước, sau đó lại lái xe đến cửa trạm chúng ta, từ từ dỡ hàng. Ý hay đấy, nhưng chúng ta có cần lấy chút vũ khí không? Nếu không lỡ thây ma đến, chúng ta không kịp chạy thì sao? Đúng vậy, chúng ta phải sẵn sàng tự vệ. Mỗi ngày sếp đều có thói quen uống mấy ly, tích được rất nhiều chai rượu rỗng. Bạn cầm chai rượu lên và suy nghĩ một lúc. Đúng rồi, không phải vừa rồi mới mở được cồn sao? Thế là bạn đổ cồn vào chai, cắm một sợi dây thừng vào miệng chai, một bình phát cháy đã được làm xong. Sau khi làm vài cái như vậy, bạn lấy ra một cái bật lửa, nói với Mao Bất Phiền, nếu thấy có thây ma đến từ xa thì chỉ cần đốt cái này và ném nó ra. Nếu thây ma sợ lửa, chắc tạm thời sẽ không tiến lên. Cho dù không sợ lửa cũng có thể giữ chân chúng vài giây. Mao Bất Phiền với vẻ mặt sùng bái nói, chị Ngữ, chị thật thông minh. Được rồi, tầng bốc cái gì? Để đảm bảo an toàn, các bạn còn mang theo gậy bóng chày. Sau khi chuẩn bị xong, chỉ đợi đêm đến thôi. 11 giờ đêm, trên đường gần như không còn thấy ma nào nữa. Lấy bình lửa tự chế và gậy bóng chày, mở cửa trạm giao hàng. Mao Bất Phiền đi lái xe, bạn cũng nhảy vào trong xe. Mao Bất Phiền khởi động xe, cẩn thận lùi xe lại. Đặc biệt tắt đèn xe vì sợ dẫn thây ma đến. Cuối cùng dừng lại ở cửa trạm nước. Bạn không vội xuống xe, mở hé cửa xe. Sau khi quan sát kỹ bốn phía, phát hiện không có nguy hiểm gì, Mao Bất Phiền cầm vũ khí đã chuẩn bị sẵn trèo lên nóc xe. Cậu ta phụ trách canh gác, bạn phụ trách vận chuyển. Sau khi bạn chuyển nước mệt rồi, Mao Bất Phiền nhảy từ trên nóc xe xuống rồi chuyển tiếp, và bạn lại trèo lên nóc xe canh gác. Lúc này trên đường phố tối tăm yên tĩnh đến đáng sợ, không biết những thây ma lang thang ban ngày đang trốn ở nơi nào rồi. Bạn không dám buông lòng cảnh giác một giây nào. Đột nhiên có tiếng xào xạc từ phía sau đó là tiếng bước chân nặng nề. Một thây ma đang lảo đảo đi tới. Không ổn rồi, Mao Bất Phiền, mau lên xe. Nhưng cậu ta lại không muốn từ bỏ bình nước sắp đến tay. Chị Ngữ, chị chặn thây ma trước. Em sắp xong rồi. Bạn nhanh chóng châm mồi chai rượu, vung tay ném ra ngoài. Bùm, chai rượu nổ tung dưới chân thây ma, cháy thành ngọn lửa, tạm thời cản trở bước chân của thây ma. Thây ma lưỡng lự không dám tiến lên, nhưng còn cháy rất nhanh. Một khi ngọn lửa trở nên nhỏ hơn và mất đi, chắc chắn thây ma sẽ xông qua đây. Mao Bất Phiền, đừng chuyển nữa, mau rút thôi, sắp không kịp rồi. Mao Bất Phiền nhanh lên, không trụ nổi nữa rồi. Ngày tận thế, bạn và fanboy nhỏ của bạn bị mắc kẹt ở trạm giao hàng. Để lấy nước đóng chai ở trạm nước bên cạnh, các bạn đành phải mạo hiểm ra ngoài, nhưng lại gặp phải thây ma. Mao Bất Phiền, nhanh lên, không trụ được nữa rồi. Bạn ở trên nóc xe không ngừng ném chai cồn. Lần lũ thây ma lại gần xe, nhưng vẫn có một thây ma xông về phía Mao Bất Phiền. Mao Bất Phiền lấy nước đóng thùng trong tay, ném mạnh ra ngoài, áp đảo thây ma. Nhân lúc này, các bạn mau chóng lên xe, nhưng còn chưa đến cửa trạm giao hàng, xe lại bị hỏng. Các bạn chỉ có thể mau chóng xuống xe, chạy về trạm giao hàng và kéo cửa cuốn xuống. May mà đã an toàn trở về, nhưng nước vẫn chưa lấy về. Có cơ hội lại lấy sau vậy, còn hơn là mất mạng. Mao Bất Phiền không trả lời, mà là xoay người lén lút sắn tay áo lên xem. Quả nhiên vẫn bị cắn rồi, có một vết thương đen trên cánh tay. Cậu ta lại lặng lẽ buông tay áo xuống, nhưng bạn lại không biết gì về chuyện này. Thây ma đã đuổi đến ngoài cửa, liên tục đập vào cửa cuốn. Bạn và Mao Bất Phiền không động đậy, lắng tai nghe. Tiếng đập ngày càng nhỏ đi, cho đến khi không nghe thấy tiếng gì nữa. Cho đến tận đêm khuya, các bạn đều không thể ngủ được. Đột nhiên dưới tầng lại có tiếng đập. Bạn lập tức đến cửa sổ kiểm tra tình hình. Mấy thây ma ngửi thấy mùi, không ngừng đập vào cửa cuốn dưới tầng. Có thể là thây ma nhạy cảm với mùi của con người. Cửa có mùi của chúng ta. Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ chúng ta phải ra ngoài xử lý sao? Không cần đâu, còn có thể loại bỏ mùi của con người. Chúng ta rửa cồn khắp nơi thử xem. Khi các bạn cầm cồn đến cửa cuốn, thây ma ngoài cửa ngửi thấy mùi con người, quả nhiên càng đập mạnh hơn.
Lúc này chỉ hy vọng cửa cuốn đủ vững chắc. Nếu không thây ma vào đây thì phiền phức rồi. Các bạn đổ hết chai cồn này đến chai cồn khác theo khe cửa ra ngoài. Tiếng đập ngoài cửa giảm dần cho đến khi dừng lại. Nhưng trên đường vẫn có tiếng gầm gừ nặng nề. Rất nhanh lại đến tối rồi. Tiếp tục khui hàng chuyển phát. Tối nay thu hoạch rất nhiều. Cho dù đó là thực phẩm thiết yếu như gạo, bột mì, hay hạt dưa, khoai tây chiên, nước khoáng, cái gì cũng có. Thật mừng vì mình làm việc ở trạm giao hàng. Trạm giao hàng nhỏ này của chúng ta cũng có thể có đến hàng chục ngàn kiện hàng chuyển phát. Chị thấy 1 năm rưỡi tự cung tự cấp cũng không có vấn đề gì. Nhưng đó chỉ là cảm giác của bạn mà thôi. Mao Bất Phiền lại lén sắn tay áo lên, nhìn vết thương của mình rõ ràng vết đen đã lan rộng hơn rồi. Cậu ta vẫn không nói gì, chậm rãi buông tay áo xuống, nhưng cậu vẫn không biết gì cả. Đêm hôm sau, dưới tầng đột nhiên có tiếng động mạnh. Bạn thậm chí còn cảm nhận được chấn động rất mạnh. Bạn nhanh chóng đến cửa sổ kiểm tra, lại có một chiếc xe trực tiếp đâm vào trạm giao hàng. 2 người đàn ông cầm vũ khí đứng bên cạnh. Chị Ngữ, phải làm sao đây? Đừng gấp, bệ nâng đã phong tỏa lối vào tầng 2 rồi. Chắc họ không lên được đâu. Các bạn bò xuống dưới cửa sổ và lắng nghe âm thanh bên dưới. Nơi này hình như đã bị dọn sạch rồi. Tìm lại kỹ xem, tôi không tin một trạm giao hàng lớn như vậy lại không có gì cả. Đột nhiên một trong số họ chỉ lên mái nhà và nói, mau nhìn kìa, có nước ở góc mái. Chỉ thấy góc trên đỉnh đầu không ngừng nhỏ từng giọt nước. Chót rồi, vừa nãy em không cẩn thận làm đổ cồn, còn chưa kịp xử lý. Thì ra là giấu ở trên tầng trên. Nếu thức thời thì mau xuống đây, giao thức ăn ra cho tôi, nếu không chúng tôi sẽ đốt cháy nơi này. Mao Bất Phiền căng thẳng hỏi tôi, chị Ngữ, bây giờ phải làm sao? Nhìn dáng vẻ 2 người này, thật sự có thể làm ra chuyện phóng hỏa đó. Chúng ta không thể ngồi yên chờ chết. Nếu đợi lửa cháy rồi, chúng ta có mọc cánh cũng khó thoát nổi. Bạn nhanh chóng bình tĩnh lại và nghĩ các biện pháp đối phó. Có rồi, không phải chúng ta từng khui được chỗ thịt sống đó sao? Đúng thế, bốc mùi cả rồi vẫn chưa xử lý được. Ném thịt sống xuống lầu để thu hút xác sống. 2 người dưới lầu thấy các bạn không trả lời, liền nói, lên xe lấy dầu. Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Vào lúc này, bạn ném thịt sống ra ngoài cửa sổ. Xem ra các người thực sự chán sống rồi. Cũng đừng trách chúng tôi tàn nhẫn. Cùng với thịt sống vứt xuống không ngừng. Cuối cùng cũng thu hút được đám thây ma xung quanh. Không hay rồi, mau chạy đi. Nhưng đã quá muộn, còn chưa kịp lên xe đã bị đám thây ma bổ vây tới. Sau trận chiến kinh hoàng này, cửa tầng 1 bị phá hủy hoàn toàn. Thỉnh thoảng có thây ma lang thang vào đây. Bạn và Mao Bất Phiền chỉ có thể hạn chế phát ra âm thanh. Lại một ngày nữa trôi qua, Mao Bất Thường nhìn cả cánh tay đen ngòm của mình, sợ hãi không thôi. Không biết đã qua bao lâu, Mao Bất Phiền bắt đầu run rẩy khắp người. Bạn thấy Mao Bất Phiền quay lưng với bạn, liền hỏi, cậu sao thế? Cậu ta vẫn đứng bất động. Cho đến khi bạn vỗ vai cậu ta, Mao Bất Phiền đột nhiên quay người, mới phát hiện tĩnh mạch xanh đã nổi khắp cổ và mặt cậu ta. Xong rồi, Mao Bất Phiền cũng biến thành thây ma rồi. Khoảng cách gần như vậy. Hơn nữa lúc này trong tay bạn lại không có vũ khí. Nếu cậu ta xông tới, bạn chắc chắn không thể trốn thoát. Vào thời điểm quan trọng, Mao Bất Phiền lại dừng bước. Với chút ý thức mạnh mẽ cuối cùng, cậu ta khó khăn nói, chị Ngữ, xin lỗi chị, hôm trước khi đi lấy nước, em đã bị cắn rồi, nhưng em vẫn luôn ôm hy vọng. Không ngờ vẫn không thoát được. Nhân lúc em còn tỉnh táo, chị phải thay em sống thật tốt nhé. Nói xong Mao Bất Phiền lập tức lao ra ngoài cửa sổ. Cùng với tiếng của vật nặng rơi xuống đất, mọi thứ xảy ra quá nhanh. Bạn đứng yên tại chỗ. Tiếp theo chỉ còn mình tôi rồi. Kể từ đó, bạn cũng không còn thấy người sống nào nữa. Có lẽ thế giới này, bạn là con người cuối cùng rồi nhỉ?